Xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube Khám phá Hy Lạp. Hôm nay là ngày thứ bảy cuối tuần, mình sẽ dẫn cho mọi người đi tham quan chợ Laiki, một ngôi chợ truyền thống của người dân Hy Lạp và đặc biệt là ở Athens. Phiên chợ này nó đặc biệt ở chỗ là nó không có cố định ở một nơi mà nó cứ mỗi một ngày trong tuần á, nó sẽ đến một cái khu phố khác nhau. Và ở Athens á, thì nó có tầm khoảng 200 phiên chợ như thế này. Đây là ngôi chợ bán những mặt hàng nông sản của Hy Lạp. Tất cả sản phẩm đây là hàng organic, rất là rẻ và cũng chất lượng rất là tốt. Người Hy Lạp thì họ rất thích đi những cái ngôi chợ thế này. Mình đang đi vào lúc 1 giờ rưỡi trưa mà cũng còn rất là đông. Buổi sáng thì nó đông gấp mấy lần gì. Nếu mình đi mình không có quay được cái gì hết, toàn là người không à. Cam, cà chua, chuối, nho ở đây rất là nhiều nha các bạn. Nho xanh, nho đen, đỏ, đủ thứ hết. Ở đây cũng là một cái quầy nho không. Nho đây tầm khoảng 1,5 đồng một ký, thì tầm khoảng 45 ngàn á. Đây thì mùa nào thì sẽ có rau củ và trái cây của mùa đó. Chào mọi người. Nay mình chỉ đi chợ thôi, mình đi vòng vòng thôi cho mọi người xem chứ mình không có mua gì hết. Rất là nhiều nho, táo, lựu là những cái sản phẩm chính. Chợ này vô là sặc sỡ sắc màu hết, đủ thứ màu của các loại rau củ quả. Phiên chợ này thì mở từ sáng tới tầm khoảng 3 giờ chiều. Đến Hy Lạp á, đến Athens á, nếu mọi người có thời gian mà muốn đi những cái phiên chợ này á, thì phải coi ngày nào phiên chợ đó nó mở ở đâu. Như cái phiên chợ nhà mình, cách nhà mình tầm khoảng 200 mét thôi, rất là tiện. Nó sẽ mở vào mỗi buổi sáng thứ bảy. Bán hàng ở đây đa số là người Hy Lạp, người lớn tuổi. Ở đây cũng có cái hay là có những cái cô chú hát nhạc truyền thống ngồi ở đây. Họ sẽ hát, họ từ sáng tới hết phiên chợ. Họ cũng có thu nhập từ những cái người đi chợ, người ta sẽ giúp họ 1-2 đồng gì đó. Đây là chanh, nho, giá đây thường ở tầm rau củ quả tầm 1-2 hoặc 2-3 đồng một ký. Nói chung là cũng rất là rẻ. Bên đây là lựu đây. Dưa leo mình chất đống như nè. Ở đây là nơi cho những cái người mà có nông trại các bạn đem ra đây người ta bán. Đồ ở đây á, vừa rẻ vừa chất lượng nữa. Đây là ô liu ngâm. Ở Hy Lạp có hàng chục hàng trăm loại ô liu á. €1, €1, €1.
Bên phải mình có quán cà phê rất là hay để nằm ở ngay chợ luôn. Ngồi để uống cà phê và ngắm người ta đi chợ. Nó giống như ở Việt Nam. Bên tay trái mình có cái xe bán thịt nướng, bánh mì để phục vụ những người ở trong chợ và những khách đi qua đây. Rất là thơm. Tầm khoảng 1-2 đồng là có xiên thịt rồi. Khúc dưới này thì người ta bán ít quần áo thôi, cũng kết thúc phiên chợ rồi. Cũng là cái điểm cuối của cái chợ. Phiên chợ thì dài tầm khoảng 200 mét thôi, nhưng bán rất là nhiều mặt hàng. Nếu mọi người thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Cảm ơn và chào tạm biệt mọi người.